Bạch Lộc, ngôi sao sáng trên hành trình diễn xuất, huyền thoại yêu ghét trong Lâm Giang Tiên, từ vai diễn đầu tay trong truyền thuyết Chu Sâm cho đến màn lột xác ngoạn mục trong Lâm Giang Tiên, Bạch Lộc đã thể hiện nhiều vai diễn đa dạng bằng kỹ năng diễn xuất tinh tế, tỏa sáng như viên ngọc thô trong từng tác phẩm. Với khả năng diễn xuất đa dạng, cô đã chứng minh mình không chỉ là một ngôi sao nổi tiếng mà còn là một diễn viên tài năng có thể xử lý được những cung bậc cảm xúc phức tạp. Bạch Lộc là một nữ diễn viên mà tôi rất thích. Lần đầu tiên tôi biết đến Bạch Lộc là qua diễn xuất vui tươi của cô trong Học viện Quân sự Rực Lửa. Bai Lu tên thật là Bai Meng-giun. Từ việc đảm nhận nhiều vai diễn nhỏ khi mới vào nghề cho đến việc trở thành nữ chính trong nhiều bộ phim điện ảnh và truyền hình nổi tiếng hiện nay, hành trình diễn xuất của Bạch Lộc có thể được mô tả như một câu chuyện đấu tranh tuyệt vời. Gần đây, cô đã trở lại với khán giả với tác phẩm mới, Lin Chiang Xian, một lần nữa tạo nên làn sóng cuồng phim truyền hình. Hôm nay, chúng ta hãy cùng nói về diễn xuất của Bạch Lộc trong phim ảnh và truyền hình qua nhiều năm, đặc biệt là bộ phim Lâm Giang Tiên đầy hấp dẫn này. 1. Sự nghiệp diễn xuất, từng bước nở rộ thành cánh bướm. Phoenix Prisoner thể hiện tiềm năng của một người với hàng ngàn khuôn mặt. Năm 2018, Bạch Lộc đóng 2 vai trong bộ phim cổ trang chính trị Phượng Hoàng Tù Nhân, đó là nữ tướng dũng cảm Hoắc Huyền và phi tần tàn nhẫn và mưu mô Lệ Vân. Đối với cô, người mới tham gia vào những tác phẩm lớn, đây chắc chắn là một thách thức rất lớn. Nhưng Bạch Lộc, với diễn xuất thông minh của mình, đã khắc họa tinh thần anh hùng của Hoắc Huyền và sự tàn ác của Lạc Vân một cách hoàn hảo. Đây chính là câu nói vàng son, trên sân khấu Phượng Hoàng Tù Nhân, Bạch Lộc như viên ngọc thô đã bắt đầu tỏa sáng. Cô ấy diễn tả niềm vui nỗi buồn của nhân vật bằng nhiều tư thế khác nhau, khiến mọi người bắt đầu có cái nhìn mới mẻ về người mới này. Mặc dù lúc đó cô còn hơi non nớt, nhưng cô đã chứng tỏ được tiềm năng đảm nhận những vai diễn phức tạp và thành công gieo vào lòng khán giả một hạt giống tò mò. Cô gái này có một tương lai đầy hứa hẹn. Học viện Quân sự rực rỡ, màn trình diễn vui tươi, những người phụ nữ hóa trang thành đàn ông thể hiện tinh thần anh hùng. Ngay sau đó, trong bộ phim truyền hình truyền cảm hứng tuổi trẻ đầy nhiệt huyết, Trường Quân sự Rực Lửa, Bạch Lộc đã hóa thân thành Tạ Tường, một cô gái chính trực cải trang thành nam giới và gia nhập quân đội vì anh trai mình. Cô đã thổi hồn vào sự vui tươi, dễ thương và tính kiên trì của Tạ Tường, và sánh ngang với tất cả các diễn viên nam khác. Sức hút độc đáo của cô thậm chí còn khiến khán giả nhớ sâu sắc về cô nàng tomboy, năng động này. Trong bộ phim Học viện Quân sự Rực Lửa, đầy nhiệt huyết, Bạch Lộc, trong vai Tạ Tường, đã rũ bỏ những giọt mồ hôi của tuổi trẻ và viết nên một chương khác biệt về nữ anh hùng bằng sự vui tươi và kiên trì của mình, cho khán giả thấy khả năng chuyển đổi tự do giữa các chủ đề khác nhau của cô. Trong vở kịch, cách Tạ Tường đấu tranh trong Học viện Quân sự để thực hiện ước mơ của mình đã làm lay động vô số khán giả và cũng đưa sự nổi tiếng của Bạch Lộc lên một tầm cao mới. Nửa mật, nửa thương, tình yêu công sở bền vững, diễn xuất tinh tế cho thấy nền tảng vững chắc. Trong bộ phim Thần tượng tình cảm đô thị, nửa mật, nửa thương, Bạch Lộc hóa thân thành nữ học giả Giang Tuấn độc lập, mạnh mẽ. Lần này, cô rũ bỏ vẻ anh hùng trong bộ phim cổ trang, khắc họa sự đấu tranh và trưởng thành của một cô gái trẻ trong công việc và tình yêu. Cô đã nắm bắt chính xác từng biến đổi cảm xúc tinh tế của Giang Tuấn, từ nỗi bất bình khi bị đồng nghiệp bắt nạt, cho đến sự ngại ngùng và dũng cảm khi đối mặt với tình yêu, tất cả đều khiến khán giả đồng cảm. Dưới đây là một số trích dẫn, trong sự đan xen giữa ngọt ngào và cay đắng trong Tình yêu ngọt ngào, Bạch Lộc đã sử dụng kỹ năng diễn xuất tinh tế của mình để khắc họa nhân vật Giang Tuấn bằng xương bằng thịt, cho chúng ta thấy rằng cô cũng có thể tỏa sáng trong các bộ phim truyền hình hiện đại và có nền tảng sâu sắc trong việc kiểm soát những cảm xúc phức tạp. The Ember of the Moon, những thử thách đa dạng, và một người thể hiện sức mạnh của mình trong 3 vai trò. Trong bộ phim truyền hình Giả Tưởng, Long Nguyệt Hỏa, phát sóng năm 2023, Bạch Lộc đã nâng cấp thử thách của mình và đảm nhận 3 vai diễn. Diệp Hy Vũ, con gái thứ hai của tướng quân Diệp Nước Thịnh, Lý Tố Tố, nữ thần của bộ tộc Phượng Hoàng và Tang Cửu, công chúa của bộ tộc Ngao. Cô vào vai 3 nhân vật có tính cách và số phận rất khác nhau mà không hề có cảm giác bối rối. Sự kiêu ngạo của Diệp Hy Vũ, sự kiên trì của Lý Tố Tố, tình cảm và sự tuyệt vọng của Tang Cửu, Bạch Lộc đã lột tả được tâm hồn của từng nhân vật thông qua biểu cảm, giọng điệu và ngôn ngữ cơ thể chính xác. Trong thế giới kỳ ảo của Nguyệt Nguyệt,
Bạch Lộc tựa như một pháp sư ma thuật. Bằng sức mạnh của mình, cô thổi hồn vào 3 nhân vật, tự do chuyển đổi giữa các thân phận khác nhau, thể hiện kỹ năng diễn xuất và thực lực đáng kinh ngạc. Bộ phim này đã đưa sự nghiệp diễn xuất của Bạch Lộc lên một tầm cao mới và cho phép nhiều khán giả chứng kiến khả năng diễn xuất vô hạn của cô. Từ những tác phẩm đầu tay cho đến những bộ phim truyền hình ăn khách hiện nay, Bạch Lộc luôn thử thách bản thân và không ngừng mở rộng phạm vi diễn xuất của mình. Cô đã chứng minh qua từng tác phẩm rằng cô không phải là ngôi sao giao thông nhất thời mà là một diễn viên xuất sắc, có sức mạnh và tiềm năng, người có thể tiếp tục tỏa sáng trong sự nghiệp diễn xuất của mình. 2. Lâm Giang Tiên, tình yêu, hận thù và trả thù, diễn giải một truyền thuyết mới về những anh hùng bất tử. 1. Cốt truyện, những tình tiết bất ngờ và thú vị, thoát khỏi những khuôn mẫu thường thấy trong truyện cổ tích. Là một bộ phim cổ tích, Lâm Giang Tiên có cách tiếp cận cốt truyện độc đáo và phá vỡ lối kể chuyện thường thấy trong các bộ phim cổ tích truyền thống. Những bộ phim cổ tích trước đây chủ yếu xoay quanh quá trình trưởng thành của nhân vật chính, cuộc chiến giữa tiên và ác quỷ, và tình yêu ngọt ngào và đau lòng. Mặc dù cốt truyện hấp dẫn nhưng không tránh khỏi việc trở nên sáo rỗng. Tuy nhiên, Lin Chiang Xiên lại có cách tiếp cận khác, với cốt truyện chính là mối quan hệ tình cảm phức tạp giữa tứ linh tiên Hoa Như Nguyệt, do Bạch Lộc thủ vai, và Đại Huyền Sư Bạch Cửu Tư, do Tăng Thuận Hy thủ vai, từ cặp đôi yêu nhau trở thành kẻ thù, rồi cùng nhau cứu thế giới, xen kẽ với nhiều tình tiết đảo ngược và hồi hộp. Trích dẫn, cốt truyện của Lâm Giang Tiên giống như một mê cung được dệt cẩn thận, với những điều bất ngờ ẩn giấu ở mọi ngóc ngách, khiến khán giả phải kinh ngạc trước viễn cảnh tìm ra lối thoát khi núi non và sông ngòi dựng đứng đến mức dường như không có lối thoát. Vào đầu câu chuyện, Hoa Nhược Nguyệt xuất hiện với vai Lý Thanh Nguyệt, một đệ tử trẻ của phái Tĩnh Vân. Cô ấy có vẻ ngoài ngây thơ, yếu đuối và dễ thương, và bắt đầu một mối tình ngọt ngào với Bạch Cửu Tư lạnh lùng và cô đơn. Tuy nhiên, vào đêm tân hôn, tình hình đột nhiên thay đổi. Sắc mặt Hoa Như Nguyệt lập tức thay đổi. Thì ra cô ta tìm đến Bạch Cửu Tư là vì muốn trả thù. Sự đảo ngược này giống như một chiếc búa nặng, ngay lập tức đập tan ảo tưởng đẹp đẽ của khán giả về tình yêu cổ tích truyền thống. Khi cốt truyện tiến triển, nhiều bí ẩn dần xuất hiện, tại sao Hoa Nhược Nguyệt lại ghét Bạch Cửu Tư đến vậy? Quá khứ chưa biết nào đã xảy ra giữa họ. Mỗi tập phim giống như một câu đố mới, lôi cuốn khán giả háo hức tìm hiểu sự thật. Thiết kế cốt truyện đầy hồi hộp và đảo ngược này không chỉ khiến khán giả tò mò và hồi hộp mà còn mở ra một hướng đi độc đáo trong đại dương đỏ của phim cổ tích. 2. Nhân vật, ba chiều và đầy đủ, thể hiện sự phức tạp của bản chất con người. Bạch Lộc một lần nữa chứng minh khả năng diễn xuất tuyệt vời của mình trong Lâm Giang Tiên, khắc họa nhân vật Hoa Như Nguyệt một cách ba chiều và trọn vẹn. Hoa Nhược Nguyệt, Lý Thanh Nguyệt, một người có hai mặt và tính cách rất khác biệt. Khi còn được gọi là Lý Thanh Nguyệt, cô là cô em gái lạc quan, giản dị và ngây thơ trong Tông Cảnh Vân. Cô ấy luôn nở nụ cười rạng rỡ trên môi và tràn đầy những kỳ vọng tốt đẹp cho thế giới. Bạch Lộc đã khắc họa trọn vẹn vẻ dễ thương và ngây thơ của Lý Thanh Nguyệt qua đôi mắt thông minh, biểu cảm tinh nghịch và ngôn ngữ cơ thể sống động, khiến mọi người không thể không yêu mến cô. Hoa Nhược Nguyệt to lớn chính là tứ linh tiên, đã trải qua nhiều thăng trầm của cuộc sống, phân biệt rõ ràng giữa yêu và hận. Sự việc xảy ra vào đêm tân hôn đã biến cô từ một cô gái khao khát tình yêu trở thành kẻ báo thù đầy hận thù. Lúc này, ánh mắt Bạch Lộc càng thêm hung mãnh và kiên quyết, mỗi một động tác đều thể hiện sự bá đạo và uy nghiêm. Khi đối mặt với Bạch Cửu Tư, cô đã diễn giải những cảm xúc phức tạp của tình yêu và thù hận một cách sống động đến nỗi khán giả cảm nhận sâu sắc nỗi đau và sự đấu tranh nội tâm của nhân vật. Bạch Lộc như một bậc thầy biến hình kỳ diệu, tự do chuyển đổi giữa Hoa Nhược Nguyệt và Lý Thanh Nguyệt. Với diễn xuất tinh tế và nhẹ nhàng, cô ấy đã thể hiện sự tương phản lớn trong tính cách của các nhân vật, cho khán giả thấy được sự phức tạp và đa diện của bản chất con người trong tình yêu, hận thù và trả thù. Đồng thời, các nhân vật khác trong vở kịch cũng có tính cách riêng biệt và đầy sức quyến rũ. Bạch Cửu Tư bề ngoài có vẻ lạnh lùng và xa cách, nhưng thực ra lại rất tình cảm. Tình cảm của anh dành cho Hoa Như Nguyệt liên tục bị giằng xé giữa tình yêu và tội lỗi, và những cung bậc cảm xúc phức tạp được Tăng Thuận Hy khắc họa rất tốt. Ngoài ra còn có nữ chính thứ hai, nam chính thứ hai và một nhóm nhân vật phụ. Mỗi người đều có câu chuyện và động cơ riêng.
Sự tồn tại của họ làm phong phú thêm toàn bộ cốt truyện và khiến thế giới thần tiên của Lâm Giang Tiên trở nên chân thực và đáng tin hơn. 3. Sản xuất, tay nghề thủ công độc đáo tạo nên vẻ đẹp Trung Hoa. Xét về mặt sản xuất, Lâm Giang Tiên có thể được coi là một tác phẩm có tâm. Đoàn làm phim đã bỏ rất nhiều công sức để dựng cảnh, tỷ lệ quay cảnh thực tế vượt quá 70%. Từ những ngôi nhà và làng mạc ở thế giới loài người đến những ngọn đồi và cánh đồng ở xứ sở thần tiên, mọi cảnh tượng đều tráng lệ và đầy nét quyến rũ phương Đông. Đoàn làm phim đã nhắc đến phong cách màu sắc kiến trúc độc đáo của vùng lĩnh Nam, kết hợp các yếu tố truyền thống với tính thẩm mỹ hiện đại để tạo nên một thế giới cổ tích vừa mơ mộng vừa chân thực. Nghề thủ công truyền thống cũng được kết hợp hoàn toàn vào trang phục và kiểu dáng. Vũ khí của Hoa Nhược Nguyệt ám chỉ đến các yếu tố của thần linh trong các bức bích họa và tác phẩm điêu khắc cổ đại, chẳng hạn như chảy kim cương, và mọi chi tiết đều thể hiện sự chăm chút và chú ý. Lin Chiang Xiên giống như một bức tranh Trung Hoa tỉ mỉ, chậm rãi hé mở, mỗi khung hình đều chứa đựng di sản văn hóa sâu sắc. Ekip sản xuất đã sử dụng kỹ thuật điêu luyện để mang đến cho khán giả một bữa tiệc thị giác và văn hóa. Về mặt hiệu ứng đặc biệt, Lâm Giang Tiên cũng đã có sự chuyển mình từ khoe tài sang biểu đạt ý tứ. Hiệu ứng đặc biệt của trận đấu phép thuật tiên nữ không còn chỉ là những hiệu ứng ánh sáng chồng lên nhau đơn thuần nữa mà được tích hợp chặt chẽ với tính cách và đặc điểm di truyền của nhân vật, phù hợp hơn với các định luật vật lý. Ví dụ, khi Hoa Nhược Nguyệt biểu diễn phép thuật, hiệu ứng ngọn lửa ấm áp và phóng khoáng, tôn lên tính cách táo bạo và kiên quyết của cô. Hiệu ứng đặc biệt của phép thuật Bạch Cửu Tư lạnh lùng và tao nhã, phản ánh sự siêu việt của ông. Thiết kế hiệu ứng đặc biệt dựa trên cốt truyện và nhân vật này không chỉ khiến khán giả cảm thấy sốc về mặt thị giác mà còn giúp khán giả hiểu rõ hơn về sức hút của các nhân vật. Ivy, không đủ, tốc độ hơi chậm và cần cải thiện một số logic. Tất nhiên, không ai là hoàn hảo và phim truyền hình cũng vậy. Lin Chiang Xiên, không hoàn hảo. Xét về nhịp độ cốt truyện, phần đầu cốt truyện diễn biến hơi chậm. Để tạo nhiều yếu tố báo trước và hồi hộp, một số cảnh phim được miêu tả quá dài dòng, khiến một số khán giả cảm thấy nhàm chán khi mới xem phim. Ngoài ra, còn có một số lỗi nhỏ trong logic của một số cốt truyện. Ví dụ, tính hợp lý của một số chi tiết trong kế hoạch trả thù của Hoa Nhược Nguyệt vẫn cần được xem xét kỹ lưỡng, và sự truyền tiếp ở một số chỗ có phần đột ngột, khiến khán giả bối rối khi cố gắng hiểu động cơ hành vi của các nhân vật. Nhưng nhìn chung, những vấn đề nhỏ này không làm lu mờ đi sự xuất sắc của Lâm Giang Tiên. Những khuyết điểm của bộ phim không nhiều hơn ưu điểm, nhưng đây vẫn là một bộ phim cổ tích tuyệt vời đáng xem. Nhìn lại sự nghiệp diễn xuất của Bạch Lộc, từ vai diễn đầu tay trong truyền thuyết Sở Sâm, cho đến thành công vang dội trong Lâm Giang Tiên, cô đã dốc toàn lực cho từng tác phẩm, dùng nỗ lực và tài năng của mình để tạo nên những nhân vật khó quên. Trong Lâm Giang Tiên, cô một lần nữa chứng minh được sức mạnh và sự linh hoạt của mình với tư cách là một diễn viên, mang đến cho khán giả một bữa tiệc âm thanh hình ảnh tuyệt vời. Câu thơ vàng kết thúc, Bạch Lộc như một vì sao sáng trên bầu trời nghệ thuật biểu diễn, mỗi tác phẩm đều viết nên huyền thoại của riêng mình. Chúng ta có lý do để tin rằng trong tương lai, cô ấy sẽ tiếp tục tỏa sáng, mang đến cho chúng ta nhiều tác phẩm xuất sắc hơn, và nở rộ hơn nữa trên con đường nghệ thuật biểu diễn. Vở kịch Lâm Giang Tiên, với cốt truyện độc đáo, diễn xuất tuyệt vời và sản xuất xuất sắc đã để lại dấu ấn sâu sắc trong lịch sử phim cổ trang. Nó không chỉ mang lại những giây phút giải trí và cảm động cho khán giả mà còn thúc đẩy sự đổi mới và phát triển của thể loại phim truyền hình kỳ ảo ở một mức độ nhất định. Trong thời đại cạnh tranh khốc liệt của thị trường điện ảnh và truyền hình như hiện nay, những diễn viên như Bạch Lộc diễn xuất có tâm, những tác phẩm chân thành như Lâm Giang Tiên chắc chắn là một phước lành cho khán giả. Chúng tôi hy vọng rằng trong tương lai chúng ta có thể thấy nhiều diễn viên như Bạch Lộc tỏa sáng trên sân khấu nghệ thuật, mang đến cho chúng ta nhiều tác phẩm điện ảnh và truyền hình xuất sắc hơn, và làm cho thế giới điện ảnh và truyền hình trở nên nhiều màu sắc hơn.